Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 141, khi những hồi ức về Vương Bình tan biến, Vương Lâm cũng lập tức đột phá ý cảnh và trở lại với hình dáng trẻ trung. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuyên qua tầng không thẳng tiến vào tinh không để truy đuổi theo dấu vết thần thức của tiên vệ và lôi thú. Chẳng mấy chốc, tai Vương Lâm đã nghe thấy những tiếng nổ ầm ầm từ xa truyền lại, ánh mắt hắn chợt lóe hàn quang. Phía trước, Lôi đạo tử đang rơi vào tình cảnh cực kỳ chật vật, hai tay để lôi quang liên tiếp bị tiên vệ và lôi thú đánh lui. Nhìn thấy ngân quang của Vương Lâm đang lao tới, sự tuyệt vọng trong mắt Lôi đạo tử càng thêm nồng đậm. Nguyên lực của hắn đã cạn kiệt, nếu cố chấp dùng tiếp sẽ khiến tu vi sụt giảm, vĩnh viễn mất cơ hội chạm tới cảnh giới dương thực. Còn Vương Lâm vừa tới, hắn đã phóng ra 7 thanh bảo kiếm tạo thành thất tinh kiếm trận, xích gào lao thẳng về phía Lôi đạo tử. Cùng lúc đó, tiên vệ khôi lỗi bùng phát hồng quang, tung ra một quyền áp đảo. Lôi đạo tử đưa hai tay ra đỡ, lôi quang nổ vang làm hắn phải lùi lại một bước. Ngay sau đó lôi thú cũng phóng tới một đạo thiểm điện màu tím chặn ngay phía sau lưng hắn. Bị kẹp giữa một thú không một khôi lỗi, Lôi đạo tử mất đi thú cưỡi nên tốc độ chậm hẳn, hoàn toàn bị vây khốn không thể mở tốc độ chạy trốn. Trước trận thế kiếm khí bức người của thất tinh kiếm trận đang xoay tròn quanh thân, Lôi đạo tử vỗ túi trữ vật lấy ra một ngọc giản lấp lánh lôi quang rồi bóp nát, lập tức hóa thành một màn lôi điện bao bọc toàn thân. Thất tinh kiếm trận đâm sầm vào màn lôi, phát ra những tiếng băng ba kịch liệt. Đứng bên trong lôi mạc đang lay động dữ dội, Lôi đạo tử nhìn chằm chằm Vương Lâm thấp giọng nói: "Đạo hữu, cần gì phải truy sát đến cùng, ta là người Lôi Tiên Điện, đạo hữu lấy mạng ta, tại La Thiên tinh vực này cũng khó đi lại. Không lấy mạng ngươi, ta cũng khó đi lại." Dứt lời, Vương Lâm vỗ túi trữ vật, lập tức tôn hồn phiên bay ra. Vô số hồn phách từ trong đại phiên tràn ra bao vây xung quanh, trong đó có cả hồn phách anh biến và vấn đỉnh. Dưới sự điều khiển của Vương Lâm, các hồn phách thần thông nhanh chóng dung hợp lẫn nhau, biến ảo thành 3 vị chủ hồn. Đến đây, Vương Lâm lạnh lùng quát: "Sát!" Theo tiếng quát khẽ của Vương Lâm, 3 chủ hồn đồng loạt ầm ầm oanh kích vào tấm màn chắn bảo vệ Lôi đạo tử. Rơi vào tuyệt vọng, Lôi đạo tử hét lớn: "Hứa Mộc, ngươi đừng ép ta, lão phu cùng lắm thì hy sinh thọ nguyên. Là ngươi đang ép ta, mà không phải ta đang ép ngươi. Ngươi và ta không có thâm cừu đại hận gì, phải như thế nào ngươi mới bằng lòng thả ta ra? Ngươi đã nhận ra thân phận của ta, bây giờ ngươi hãy để cho ta lưu lại dấu vết trên người." "Được, lão phu đồng ý." Nói rồi, Lôi đạo tử lẩm bẩm trong lòng tính toán thiệt hơn, thế nhưng hắn ta đang suy nghĩ thì Vương Lâm bên kia ra lệnh quát: "Tản ra!" Nghe Vương Lâm ra lệnh, Lôi đạo tử lập tức mở màn chắn bao phủ lấy cơ thể mình. Ngay trong khoảnh khắc đó, thất tinh kiếm trận, lôi thú cùng 3 chủ hồn nhanh chóng áp sát dán chặt vào thân thể hắn. Tiếp theo, Vương Lâm kết ấn tạo thành một tổ hợp cấm chế, sau đó hắn điểm nhẹ một cái, cấm chế bay thẳng vào mi tâm Lôi đạo tử. Cảm giác cấm chế đơn giản, Lôi đạo tử liền cười thầm trong lòng, thế nhưng đột nhiên Vương Lâm lại nói tiếp: "Cấm chế này chỉ là bước đầu tiên, còn có bước thứ 2 nữa." Nói xong, Vương Lâm xoay người đạp lên tinh la bàn, hóa thành một đạo ngân quang bay thẳng ra xa. Lôi đạo tử thế thì cũng bất đắc dĩ phải bám đuổi theo sau. Thời gian qua đi, Vương Lâm đã dẫn theo Lôi đạo tử tới một động phủ hoang vắng. Đi vào trong, Vương Lâm mới trầm giọng nói: "Sau khi ấn hạ đạo cấm chế thứ 2, ta sẽ không truy sát người nữa." Lôi đạo tử trầm mặc một hồi rồi gật đầu đồng ý. Thấy vậy, Vương Lâm khoanh chân ngồi xuống, hai tay bấm ấn quyết phóng ra từng đạo cấm chế rơi lên người đối phương và cảnh báo nói: "Trong lúc ta hạ cấm chế, trong lòng ngươi không thể có chút phản kháng, nếu không, đừng trách ta không tuân thủ lời hứa." Lôi đạo tử nhắm hai mắt lại không đáp, trong lòng cười thầm chờ đợi lúc khôi phục nguyên lực để phá giải. Còn Vương Lâm chỉ thấy hắn kết ấn biến ảo thành vô số phù văn lơ lửng giữa không trung rồi đáp xuống người Lôi đạo tử. Tiếp theo, thanh côn cực tiên xuất hiện trên tay, Vương Lâm hung hăng quất mạnh về phía trước. Lôi đạo tử kinh hãi mở bừng mắt quát lớn: "Ngươi muốn làm gì?" Nhưng lời còn chưa dứt, chiếc roi thần thông đã quất trúng người hắn. Vương Lâm ra tay liên tục như sét đánh không ngừng nghỉ, côn cực tiên bay múa quất xuống dồn dập. Ngay trong khoảnh khắc đó, nguyên thần của hắn đã bị lực vòng roi đánh bật ra, thoát ly khỏi thân xác một khoảng dài 7 xích. Nguyên thần Lôi đạo tử vừa có ý định phản kháng, thì tiên vệ khôi lỗi đã bước lên một bước dằn mặt. Cùng lúc đó, thất tinh kiếm trận bùng phát kiếm khí tung hoành, 7 thanh kiếm hợp lại làm một chém mạnh từ trên không xuống, giải phóng 7 đạo tà thú chi hồn rít gào khóa chặt mọi đường lui, ngăn cản ý đồ quay trở lại thân xác của nguyên thần. Biết mình bị sập bẫy, Lôi đạo tử lạnh lùng quát lớn: "Hứa Mộc, ngươi không tuân thủ lời hứa." Nghe vậy, Vương Lâm vẫn giữ gương mặt bình tĩnh đáp: "Ta vẫn tuân thủ lời hứa, vì để phòng ngừa ngoài ý muốn, ta mới làm nguyên thần của ngươi xuất ra." Dứt lời, Vương Lâm phất tay phải một cái, tiên vệ và lôi thú lập tức vây khốn chặt chẽ lấy nguyên thần Lôi đạo tử. Vương Lâm tay trái chụp lấy tay phải ngay trước mặt của nguyên thần, tiện tay gạt túi trữ vật của Lôi đạo tử sang một bên rồi nhắm mắt lại. Hắn bắt đầu phun ra từng ngụm nguyên thần khí, bao phủ và tràn ngập vào trong thân xác của vị sứ giả Lôi Tiên Điện. Lôi đạo tử ở trạng thái nguyên thần vô cùng âm trầm, gắt gao quan sát xem Vương Lâm định giở thủ thuật gì. Thời gian chậm rãi trôi qua, nguyên thần khí của Vương Lâm liên tục phun ra, biến thành những luồng địa quang dung nhập sâu vào thân thể Lôi đạo tử. Thoát cái đã qua mấy ngày, thân xác Lôi đạo tử không ngừng teo tóp, gầy rộc đi đến mức da bọc xương. Đến đây, Lôi đạo tử đã tỉnh ngộ nói:
Hứa Mộc, ngươi đang muốn luyện hóa thân xác ta thành khôi lỗi, song ngươi có thể nuốt lời. Không hổ là thân thể của âm hư tu sĩ, nếu thêm vào thiên tài địa bảo, sợ là còn có thể mạnh hơn nữa. Hứa Mộc, rốt cuộc ngươi muốn làm gì? Lão phu chỉ đáp ứng làm nô lệ cho ngươi, chứ không đáp ứng trở thành khôi lỗi của ngươi. Ngươi yên lặng cho ta. Dứt lời, Phương Lâm vung tay gọi ra hai đạo kiếm khí Lăng Thiên Hậu ra lao thẳng về phía Lôi đạo tử. Đối diện với hai đạo kiếm khí kinh hoàng này, Nguyên Thần Lôi đạo tử run rẩy hoảng sợ. Sau khi Nguyên Thần Lôi đạo tử giữ im lặng, thần thức của Vương Lâm tản ra, bao phủ toàn bộ tinh cầu bỏ hoang. Hồi lâu sau, ánh mắt hắn ngưng lại, hắn nâng tay phải chỉ thẳng về phía trước, khiến bốn phía chấn động ầm vang. Vương Lâm quát lớn, Hoàng Tuyền lực, hấp. Theo tiếng quát trầm của Vương Lâm, đạo Hoàng Tuyền tỏa ra một lực hút khổng lồ, truyền thẳng xuống mặt đất. Sức hút mạnh mẽ khiến cả tinh cầu bỏ hoang bắt đầu run rẩy kịch liệt, rồi biến thành một trận động đất dữ dội. Ngay sau đó, từng khối khoáng thạch mang theo khí tức kim loại ầm ầm nứt đất lao ra. Vương Lâm giơ tay phải bắt lấy một địch cầu màu vàng, ấn thẳng vào mi tâm thân xác của Lôi đạo tử, tiếp tục quá trình luyện chế. Cứ như vậy, Vương Lâm kết ấn, quá trình luyện chế diễn ra vô cùng suôn sẻ. Cuối cùng, thân xác Lôi đạo tử đã thành công đạt đến ngân cấp. Đến đây, Vương Lâm nhìn Nguyên Thần Lôi đạo tử hỏi, làm khôi lỗi cho ta 3.000 năm, tao cho ngươi tự do, thế nào? Mặc dù ngươi còn bảo mệnh thần thông, cũng không qua được kiếm khí của ta. Trước lời nói của Vương Lâm, Lôi đạo tử hiểu rõ mình chỉ còn hai con đường, cuối cùng hắn chọn cách gật đầu đồng ý. Cùng lúc đó, tại một nơi xa xôi trong tinh không, Phân Hà Tinh được bao bọc bởi những tầng sương mù nồng đậm. Nơi đây tràn ngập một luồng khí tức âm trầm, khiến cho hết thảy tu sĩ đi ngang qua đều phải chọn đường vòng mà đi. Đúng lúc này, sương mù trong Vân Hà Tinh bỗng nhiên cuộn trào kịch liệt, bóng hình tham lam với quần áo rách nát toàn thân vừa lao ra ngoài. Thế nhưng, ngay sau đó, một chiếc xúc tu dài đến mức không tưởng tượng nổi từ trong lòng Vân Hà Tinh đột ngột kéo hắn ngược lại. Trong cơn hoảng loạn, hắn vẫn uất gầm lên nói, lão phu cả đời tầm bảo, không ngờ tới lại có kết cục như thế này. Vương Lâm, tất cả là do ngươi. Nửa năm sau, tại tinh cầu bỏ hoang, một tiếng nổ lớn vang rền phát ra từ động phủ của Vương Lâm. Toàn bộ mặt đất khẽ rung lên, hấp một lượng lớn tro bụi bay lên không trung dày đặc như một màn sương mờ. Giữa màn bụi đất ấy, Vương Lâm cau mày bước ra ngoài. Theo sau hắn là một con khôi lỗi cao gầy. Trên nắm tay của nó vẫn còn lôi quang vô tận lóe ra không ngừng. Với con tiên vệ thứ hai này, Vương Lâm cũng chỉ luyện chế ra tiên vệ hạ phẩm. Tuy nhiên, như thế này cũng là đủ để bảo mệnh cho hắn rồi. Lát sau, hắn quay đầu nhìn cái thây khô phía sau tự nhủ, cũng không phải không thu hoạch được gì. Nói rồi, Vương Lâm bình tĩnh thu cả hai con tiên vệ vào túi trữ vật, xoay người bước trở lại vào trong động phủ. Vào trong, Vương Lâm khoanh chân ngồi xuống, ánh mắt lóe lên, nhìn thẳng vào con lôi thú màu vàng rực. Bất chợt, lôi thú thấp giọng rít gào một tiếng rồi hóa thành một đạo lôi quang, biến mất hút ở phía xa ngoài động phủ. Vương Lâm chỉ biết cười khổ, hơn nửa năm nay, con thú này thường xuyên tự ý rời đi như vậy, có khi phải vài ngày mới chịu quay về. Đến đây, Vương Lâm lấy ra chiếc túi trữ vật thu được từ Lôi đạo tử, vung tay, trước mắt hắn liền xuất hiện 4 món đồ. Một miếng ngọc giản khắc hình lôi thú dữ tợn, đó chính là lệnh bài thân phận của Lôi Tiên Điện. Ngay lập tức, Vương Lâm khẽ động nguyên thần, hòa lôi đình vào thần thức và dễ dàng phá vỡ lớp cản trở để tiến sâu vào bên trong ngọc giản thì phát hiện, ngọc giản này chỉ ghi lại duy nhất hai đạo thần thông, một là đỉnh hóa thiên địa, hai là lôi nguyên thuật. Nhìn thấy lôi nguyên thuật, tim Vương Lâm đập thình thịch vì vui mừng. Ngay lập tức, Vương Lâm ghi nhớ kỹ khẩu quyết, rồi trân trọng cất ngọc giản vào túi trữ vật của mình. Tiếp theo, Vương Lâm thấy một thanh kiếm lôi điện, nhìn qua, hắn chỉ trầm ngâm một chút rồi thu thanh kiếm vào túi trữ vật. Tiếp theo là một hòn đá màu bạc to bằng nắm tay, thần thức vừa chạm, lôi điện liền phóng vào đại đạo Vương Lâm. Đáng tiếc lại bị hắn thôn phệ. Hắn hít sâu một hơi, nghĩ đến lâu dài thì liền cẩn thận cất nó đi để dành. Cuối cùng chính là vô số tinh ngọc, thứ vật phẩm tu luyện vô cùng quen thuộc mà hắn đang mất công tìm kiếm. Nhìn nó một hồi, Vương Lâm hít sâu một hơi, thân mình nhoáng lên một cái liền biến mất khỏi động phủ. Bay đến khoảng không phía đông của tinh cầu bỏ hoang, Vương Lâm đứng trên hư không, lật tay vỗ mạnh một nhát xuống phía dưới. Một tiếng nổ ầm ầm vang rền kinh thiên động địa, một luồng khí tức mạnh mẽ lập tức áp chế toàn bộ mặt đất trong phạm vi ngàn dặm. Làm xong, Vương Lâm hạ người bay xuống một khe núi, ngồi xuống, Vương Lâm đưa tay ra, bàn tay hất nhẹ, túi trữ vật chứa tinh ngọc liền rơi vào hư không. Ngay sau đó, hàng ngàn viên tinh ngọc liền rơi xuống lơ lửng xung quanh người Vương Lâm. Vương Lâm hít sâu một hơi, hai tay bấm đọc thần chú rồi nhắm nghiền hai mắt bắt đầu hấp thu. Lực lượng tinh khí khổng lồ từ tinh ngọc lập tức bùng nổ, hóa thành một luồng lốc xoáy tiên lực điên cuồng tràn vào cơ thể Vương Lâm. Chỉ sau một lát, lớp tinh ngọc dưới đất vỡ vụn vì cạn kiệt năng lượng. Cứ như vậy, tinh ngọc hết rồi lại chảy ra liên tục. Chẳng mấy chốc Vương Lâm đã hút cạn tinh ngọc, linh lực không ngừng gia tăng kinh khủng khiếp, làm đất trời rung chuyển. Đến đây thì hết tập 143 tinh nghịch, liệu rằng tập 144 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.